for the opportunity. Trở lại chương trình của tin tức Hoa Kỳ. Luật sư advisor cho Tổng thống Trump tại tiểu bang Georgia đã nhận tội vào ngày hôm nay và cô ta đã khóc. Cựu cố vấn pháp lý của ông Trump đã khóc khi chấp nhận thỏa thuận nhận tội. Đó là những gì mà thật sự chúng ta có trách cô này hay không? Tôi cũng không trả lời được câu hỏi này đây. Đã khóc khi chấp nhận thỏa thuận nhận tội trong vụ bầu cử của tiểu bang Georgia. Và đây là cái bản video, xin mời vị xem. Thì tóm lại thì cô ta sẽ nhận được cái án rất nhẹ. Và đó là cái mục đích của đảng Dân Chủ là như vậy. Cái mục đích của họ là gì? Tức là sẽ đưa ra những cái án vô cùng nhẹ để nhân vật này đứng lên chống ông Trump. Và họ sẽ kết án ông Trump luôn, 100% về điều này. To address the court. As an attorney who is also a Christian, I take my responsibilities as a lawyer very seriously, and I endeavor to be a person of sound moral and ethical character in all of my dealings. In the wake of the 2020 presidential election, I believed that challenging the results on behalf of President Trump should be pursued in a just and legal way. I endeavored to represent my client to the best of my ability. I relied on others, including lawyers with many more years of experience than I, to provide me with true and reliable information, especially since my role involved speaking to the media and to legislators in various states. What I did not do, but should have done, Your Honor, was to make sure that the facts the other lawyers alleged to be true were in fact true. In the frenetic pace of attempting to raise challenges to the election in several states, including Georgia, I failed to do my due diligence. I believe in and I value election integrity. If I knew then what I know now, I would have declined to represent Donald Trump in these post-election challenges. I look back on this whole experience with deep remorse. For those failures of mine, Your Honor, I have taken responsibility already before the Colorado bar who censured me, and I now take responsibility before this court and apologize to the people of Georgia. Thank you. And thank you, Ms. Ellis, for sharing that. Cái này quý vị có cảm giác gì không? Quý vị có cái cảm giác với một số cái vụ án, một số cái đất nước khác mà khi chấp nhận nhận tội và xin lỗi chính quyền, bà nói rằng nó còn rõ ràng, và nó là những gì bà biết thì bà sẽ không làm điều này trong quá khứ. Và đây là cái lời kết tội của thẩm phán. Now, too often, I don't get to hear the perspective of the accused in these cases, and so that's appreciated. Thank you, Your Honor. Is there anything else, Mr. Hogue, that you would like to have as part of the record? No, Your Honor. Ms. Ellis, I have a few questions that I have to go over with you. Do you understand the nature of this charge that as it's been reaccused against you? I do. And you heard the rights that you would waive by going forward with this plea. Do you still wish to waive those rights? Yes. And are you pleading guilty today because you agree that there is a factual basis as outlined by the state to support this guilty plea? I do. Mr. Hogue, are you satisfied your client is competent and that this plea is understanding, voluntary, and that there is a sufficient factual basis to support it? I am, Your Honor. Ms. Ellis, do you have a weapons carry license of any kind in this state or any other? I do not. Ok, vì tại tội âm mưu. Thì bây giờ những câu này chỗ nhận tội thì đương nhiên cái vấn đề nằm ở chỗ đó. Trong cái vấn đề hiến pháp và luật pháp thì đương nhiên họ được quyền làm điều này. Còn vấn đề mà chót cái tội âm mưu đó nha, để deal với ông Trump, tôi nghĩ câu chuyện này cũng không trách được họ đâu. Họ đang bảo vệ cái quyền lợi của họ về vấn đề này. Thì câu này sẽ có một số cái tháng tù giam, tức là probation đó, chứ thật sự cũng chẳng gì đặc biệt cả. Nhưng cả một câu chuyện này tôi muốn carry light cho quý vị để bị thấy cái nước Mỹ chúng ta nó càng ngày nó càng rất giống cái gì thì chúng ta tự suy nghĩ về điều này. Còn vấn đề đương nhiên nếu mà họ cảm thấy có tội và nhận tội thì đó là câu chuyện là như vậy. Còn trong tương lai ông Trump sẽ ra tòa như thế nào là chúng ta phải tiếp tục chờ đợi. Còn cái quyền trong hiến pháp, trong chuyên án thứ nhất của chúng ta được quyền đặt những câu hỏi chúng ta cảm thấy nghi ngờ về những cái lá phiếu của quý vị. Và đó là tin tức của Hoa Kỳ. Chào tạm biệt.